Khi con quái vật mạnh nhất lại mát nhất. Aorus Gearfox RTX 4090 Extreme Waterfox 24GB GDR6X tản nước Only One RAD 360 cắm phát là chạy. Burn test full max 61 độ, hotspot 72 độ, xung 2746 MHz. Quạt thì nghỉ phép vì đoàn mình đã di chuyển lên ra nước. God of War Ultra chúng ta có 210 FPS, GPU vẫn chỉ có 44 độ, tản nước tầm này không đùa đâu. Black Myth Wukong Cinematic 200 FPS, nhiệt độ nhích lên một tí đó là 45 độ. Nhưng mà thế này bằng con 5060 rồi. Và đây không phải là con card mới toe đâu anh em. Con này đã chạy được 2 năm rồi nhá. Tức là cái tản Only One nó không có một cái vấn đề gì. Cũng không phải là lúc nào chúng ta cũng có một con card có Only One sẵn để test như này đúng không?